Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Chúa sẽ đến, người không chỉ hoan, người sẽ đưa ra ánh sáng, nhưng chỉ ẩn khuất trong tối tăm mà to có mình cho muôn dân được thấy. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Hôm nay đây chúng ta cùng nhau cầu nguyện cho gia đình của chúng ta, và đặc biệt cũng là cơ hội cầu nguyện cho bố linh hồn John Bautista, bố của Sơ Thắm Dỗ, ngày dỗ của bố của Sơ Thắm. Ngoài ra hôm nay trong thiên lễ này có hai cháu con của anh chị Điểm Phước, có hai cháu sinh đôi. Gia đình đã qua bí tích cho tổ, chúng ta hãy đi cầu nguyện xin Chúa đoái thương lắng nghe nguyện cầu của chúng ta và xin tha thứ. Về chúng ta cầu nguyện ngày thứ tư, cầu nguyện đến Thánh Cả Giuse, còn là người cha trong gia đình. Và đặc biệt ngày hôm qua, ngày 8 tháng 12, ngày lễ mẹ vô nhiệm nguyên tổ, Đức Giáo Hoàng Francisco ngài đã công bố năm nay là năm dành đặc biệt cho Thánh Cả Giuse để cầu cho gia đình, phó dân gia đình của hội thánh cho Thánh Giuse bắt đầu từ ngày 8 tháng 12 đến ngày 2020 đến ngày 8 tháng 12 2021. Cho nên chúng ta cầu xin Thánh Cả Giuse nâng đỡ cho gia đình chúng ta sức tràn đầy ân sủng Chúa. Giờ đây xin Chúa tha thứ những lỗi lầm và thiếu sót mà chúng ta xúc phạm đến Chúa cùng anh chị em chúng ta trong tư tưởng, lời nói, hành động của chúng ta. Tôi thu nhận cùng Thiên Chúa toàn năng và cùng anh chị em, tôi đã phạm lỗi nhiều trong tư tưởng, lời nói, việc làm và những điều thiếu sót. Lỗi tại tôi mỗi lần. Vì vậy tôi xin Đức Bà Maria trong đời đồng trinh, các thiên thần, các thánh và anh chị em khẩn cầu cho tôi trước tòa Thiên Chúa, Chúa chúng ta. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội và dẫn đến chúng ta tới sự sống muôn thời. Amen. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa toàn năng, Chúa truyền dạy chúng con phải dọn đường cho Đức Kitô ngự đến. Này chúng con đang trong đời người, ban sinh lực dồi dào cho hồn sanh, ổn an sáng mạnh khi hy sinh. Đừng để chúng con vì đời trong mà mỏi mệt cha
sinh của Đức Giêsu Kitô con Chúa hiện ra với cho tăng thần đến muôn thuở muôn đời. Amen. Lời Chúa trong sách ngôn sứ Isaiah: các ngươi so sánh ta với ai để ta phải ngang hàng với nó? Hãy đưa mắt lên cao mà nhìn, ai đã sáng tạo những vật đó? Đấng tung ra toàn bộ đạo binh các tinh tú, người gọi đích danh từng ngôi một, khiến không thiếu vắng một ngôi nào. Hỡi Gia Có, sao ngươi nói? Hỡi Israel, sao ngươi bảo? Đường tôi đi, Đức Chúa không nhìn thấy, quyền lời của tôi, Thiên Chúa chẳng nói hoài. Ngươi chẳng biết, chẳng nghe thấy sao? Đức Chúa là Thiên Chúa vĩnh cửu, là đấng sáng tạo toàn cõi đất. Người không mệt mỏi, chẳng nhọc nhằn, trí thông minh của người khôn dò thấu. Người ban sức mạnh cho ai mệt mỏi, kẻ kiệt lực người làm cho nên cường tráng. Thanh niên thì mệt mỏi nhọc nhằn, trai tráng cũng ngả nghiêng lảo đảo. Nhưng những người cẩn trọng Đức Chúa thì được thêm sức mạnh. Như thể chim vàng họ tung cánh, họ chạy hoài mà không mỏi mệt, và đi mãi mà chẳng chùn chân. Đó là lời Chúa. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Toàn thân tôi hãy chúc tụng thánh danh. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Chớ khá quên mọi ân huệ của người. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Chúa tha cho người muôn ngàn tội lỗi, thương chữa lành các bệnh tật người, cứu người khỏi chốn vùi đáy biển, bao bọc người bằng ân nghĩa với lượng hải hà. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Chúa là đấng từ bi nhân hậu, người chậm dẫn và giàu tình thương, người không cứ tội ta mà xét xử, không trả bao ta xứng với lỗi lầm. Chúc tụng Chúa đi, hồn tôi hỡi. Hallelujah. Alleluia. Kìa Chúa đến cứu độ dân người, phúc thay ai sẵn sàng nghênh đón Chúa. Alleluia. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mác-thêu. Khi ấy Đức Giêsu cất tiếng nói: tất cả những ai đang vất vả mang gánh nặng nề, hãy đến với tôi sẽ cho nghỉ ngơi bồi dưỡng. Anh em hãy mang lấy ách của tôi và hãy học cùng tôi, vì tôi có lòng hiền hậu và khiêm nhường. Tâm hồn tôi sẽ được nghỉ ngơi bồi dưỡng, vì ách tôi êm ái và gánh tôi nhẹ nhàng. Đó là lời Chúa. Xin mời bố mẹ chúng mình cháu lên.
Ông bà đặt tên cho các cháu là gì? Ông bà xin hội thánh cho cháu điều gì? Khi chịu phép thánh tẩy cho con cái, ông bà đã nhận trách nhiệm giáo dục con cái trong đức tin để các cháu trừ các giới răn bên Chúa yêu người như Đức Kitô đã dạy chúng ta. Ông bà có ý thức được điều đấy không? Anh chị đỡ đầu có sẵn sàng giúp đỡ cha mẹ đứa cháu nhỏ này thi hành nhiệm vụ không? Các con thân mến, cộng đoàn Kitô hữu hoan hỉ đón nhận các con nhân danh cộng đoàn cha ghi dấu thánh giá cho các con, kể đó cha mẹ và người đỡ đầu ghi dấu thánh Chúa Kitô cứu thế cho các con. Xin mời cộng đoàn đứng lên để chúng ta. Anh chị em thân mến, Đức Giêsu Kitô đã chết và sống lại để cho chúng ta sự sống mới của người. Trong tâm tình tin cậy trong chúng ta cùng dâng lời nguyện xin nhờ vào niềm tử nạn và phục sinh của Chúa Kitô, xin Chúa dùng bí tích thánh tẩy, tái sinh và thâu nhận những trẻ nhỏ này vào hội thánh Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Nhờ ơn tái sinh trong các bí tích gia nhập đầu, xin Chúa cho những trẻ nhỏ này trở nên môn đệ trung tín và nhân chứng của tin mừng giữa lòng thế giới. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Nhờ những hồng ân của Chúa nâng đỡ, xin Chúa làm cho cha mẹ và những người đời đầu biết sống gương mẫu và chăm lo giáo dục đức tin cho con cái. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Nhờ sức mạnh của Chúa Thánh Thần, xin Chúa làm cho bí tích thánh tẩy trị sinh hoa quả dồi dào trong đời sống chúng ta. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúng ta cùng nguyện cầu tất cả những nghi lễ chúng ta nguyện cầu trong thánh lễ hôm nay cho gia đình chúng ta, cho linh hồn Gioan Bautista được Chúa thương và nhận lời nguyện cầu của chúng ta. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con. Thánh Giuse, cầu cho chúng con. Thánh Gioan Tẩy Giang, cầu cho chúng con. Thánh Phêrô và Thánh Phaolô, cầu cho chúng con. các thánh tử đạo Việt Nam, cầu cho chúng con. các thánh nam nữ của Thiên Chúa, cầu cho chúng con. lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, Chúa đã sai con một Chúa xuống trần gian để trục xuất quyền lực các thần Satan ra khỏi chúng con, giải thoát và đem con người giải thoát ra khỏi tôi tâm vào ánh sáng chiều quỷ kỳ của nước Chúa. Chúng con lại xin Chúa cho những trẻ nhỏ này sau khi khỏi tội nguyên tố được Chúa Thánh Thần người trong tâm hồn và trở nên đền thờ Chúa uy linh. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Xin Chúa Kitô cứu thế ban sức mạnh của người cho các con, người hằng sống và hiển trị đời đời. Anh chị em thân mến, là những bậc làm cha mẹ và người đỡ đầu những trẻ nhỏ, anh chị em đem đến sắp là nhận bí tích thánh thầy do lòng mến Chúa và yêu, và các em sẽ là nhận sự sống mới bởi nước và Chúa Thánh Thần. Anh chị em hãy để tâm giáo dục các em trong đức tin để sự sống của Chúa Kitô khỏi sự thiệt thòi vì ảnh hưởng tội lỗi, nhưng ngày càng thiện nở trong các em. Vậy nếu nhờ đức tin hướng dẫn anh chị em hãy sẵn sàng đón nhận một phần ấy, thì anh chị em hãy nhớ lại bí tích thánh thầy của mình mà từ bỏ tội lỗi, tuyên xưng đức tin như vào Chúa Kitô. Như hội thánh tin chính trong đức tin này mà các em được lãnh nhận bí tích thánh thầy để sống trong tự do con cái của Thiên Chúa. Anh chị em có từ bỏ tội lỗi không? Để gọi làm đó lời tội lỗi, anh chị em có từ bỏ những quyến rũ bất chính không? Anh chị em có từ bỏ ma quỷ là kẻ gây ra và cầm đầu tội lỗi không? Anh chị em có tin kính Thiên Chúa là Cha toàn năng đứng tạo thành trời đất không? Anh chị em có tin kính Đức Giêsu Kitô con một Thiên Chúa, Chúa chúng ta sinh bởi Đức Trinh Nữ Maria đã chịu khổ hình và mai táng, đã sống lại từ cõi chết và đang đứng bên Đức Chúa Cha không? Anh chị em có tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tin hội thánh công giáo, tin các thánh sự sống vĩnh cửu không?
Đó là đức tin của chúng ta, đó là đức tin của hội thánh. Chúng ta hãy diện tuyên xưng đức tin ấy trong Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta. Amen. Vậy anh chỉ có muốn cho các cháu nhỏ này được chịu thánh tẩy trong đức tin hội thánh mà tất cả chúng tôi vừa tuyên xưng với anh chị không? Quay đầu lại chúng tôi ngủ được rồi, ngủ đợi rồi. Sáng danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Thiên Chúa toàn năng là Cha Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta đã giải thoát con khỏi tội lỗi và tái sinh con bởi nước của Chúa Thánh Thần. Chính người sức giàu cứu độ cho con để sau khi nhập đoàn cùng dân người, con mãi mãi là chi thể của Chúa Kitô, là tư tế, tiên tri và vững đế đến cõi sự sống đời đời. Amen. Các con hãy đã trở nên tạo vật mới và đã mặc lấy Chúa Kitô. Chiếc áo trắng này là dấu chỉ đức vị của các con. Nhờ lời chỉ bảo và phước lành của ân nhân giúp đỡ, các con hãy mang nó tin truyền mãi cho đến cõi trường sinh. Hãy lên nhận lấy ánh sáng Chúa Kitô. Anh chị em là những được làm cha mẹ và người đỡ đầu. Ánh sáng này được trao phó cho anh chị trong năm, tức là lo lắng cho các trẻ nhỏ này đã được Chúa Kitô soi sáng, luôn luôn sống như con cái sự sáng và bền vững trong đức tin. Nhờ đó khi Chúa đến, chúng ta cùng ra nghênh đón người với toàn thể các thánh trên trời. Xin chúc một tràng pháo tay. Lạy Chúa là Chúa cả trời đất, chúc mừng Chúa là ban cho những con bánh này là sản phẩm công lao của con người, xin dâng lên Chúa để trở nên quan thiêng lên cho chúng con. Chung cùng Thiên Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa là Chúa cả trời đất, chúc mừng Chúa là ban cho chúng con rượu này là sản phẩm từ cây nho và công lao của con người, xin dâng lên Chúa để trở nên uống thiêng liêng cho chúng con. Chung cùng Thiên Chúa đến muôn đời. Anh chị em hãy cầu nguyện để tin lễ của tôi cũng là của anh chị em được tin Chúa là Cha toàn năng chân nhân.
hoàn toàn thể hiện được ý muốn của Đức Kitô khi lòng bi tích thánh thể là đem lại cho cả thế giới cứu độ muôn đời. Chúng con cầu xin để Đức Kitô cho chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em Và ở cùng Cha. hãy nâng tâm hồn lên. Chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thân là sinh ra. Lạy Chúa là Cha Chí Thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc nhờ Đức Kitô Chúa chúng con thật là chính đáng phải đạo và đem lại cứu độ cho chúng con. Khi người đến lần thứ nhất mặc lên thân trang yêu hành, người đao thực kiếm lòng ấn mà Chúa đã dự định từ xưa và mở được cứu độ đời đời cho chúng con, để khi người đến lần thứ hai trong uy linh nhờ ân minh nhờ được tội hiền, chúng con sẽ nhận lần điều Chúa đã hứa mà ngày chúng con đã tỉnh thức vững ra đợi chờ. Vì thế cùng với toàn thể thiên thần và tổng lệnh thiên thần, các bề thần và quan thần cùng toàn thể đạo binh thiên vương, chúng con công mừng hát bài ca chúc tụng vinh quang Chúa rằng: Chúa là Thiên Chúa các đồng minh, trời đất đầy vinh quang Chúa, hoa hô Chúa trên các đồng trời, chúc tụng nâng mừng lên nhân danh Chúa, hoa hô Chúa trên các đồng trời. Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn hoa sự thánh thiện. Vì thế chúng con này xin Chúa dùng ơn thánh thần Chúa đem qua những của lễ này để trở nên cho chúng con mình và mau Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi tự nguyện học mình chịu khổ hình, người cầm lấy bánh tạ ơn bề ra và trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị nó vì các con. Cùng một thể thức ấy, sau bữa ăn tôi, người cầm lấy chén cùng tạ ơn trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, vì này là chén máu Thầy, máu giao ước mới và vĩnh cửu, sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin. Lạy Chúa, chúng con làm việc Chúa chịu chết và tin xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi kinh như con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và chân cứu độ để tạ ơn Chúa, vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hậu cần đức tôn nhân và phụng sự Chúa. Chúng con tha thiết ngài xin Chúa cho chúng con khi thăm mình phần mình và mau Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin cho đến hội thánh Chúa lan trong các hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Francisco, Đức Giáo Mục Giáo phận chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin Chúa cùng đoái thêm đến các gia đình mà chúng con nguyện cầu trong thánh lễ hôm nay, đặc biệt là các gia đình có những người hiện diện nơi đây. Xin Chúa ban cho họ được bằng yên, con cái họ được khôn ngoan, được Chúa Thánh ban ơn nâng đỡ, với sự cầu bầu của Thánh Giuse và sự quan phận của mẹ Maria, ban cho họ được tràn đầy ân sủng của Chúa. Và chúng con cũng không quên cầu nguyện cho linh hồn Gioan Bautista mà Chúa được gọi về. Xin tha thứ những lỗi lầm linh hồn đã phạm đến Chúa khi còn sống, mở lượng khoan hồng tình yêu vô biên của Chúa cho linh hồn được về với Chúa. Xin Chúa cùng như đến anh chị em chúng con đang ăn nghỉ trong niềm ý vòng sống lại, và mọi người đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thánh bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa.
Xin cho Thầy được vào hưởng an sang tôn nhan Chúa. Chúng con lại xin Chúa thương cho tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria mẹ Thiên Chúa, các thánh tông đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người, với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Vâng lệnh Chúa tư thế và theo thể thức người dạy, chúng ta giảng nguyện rằng: Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha và Son, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con sang sức áp dụng, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ, xin đoái thương cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi biên loạn. Đang khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hạnh phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô, đấng cứu độ chúng con. Vì vương quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng Thầy để lại bình an cho các con, Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng chấp tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của Hội Thánh Chúa. Xin đoái thương ban cho Hội Thánh được bình an và hợp nhất theo Thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiện trên muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em. Anh chị em hãy chúc bình an cho nhau. Lạy Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin ban bình an cho chúng con. Đây Thiên Chúa, đây đấng xóa tội trần gian, chúng ta được mời đến dự tiệc chiên Thiên Chúa. Lạy Chúa, Con chẳng dám phương ngữ ở nhà con, nhưng xin Chúa ban một lời, thì linh hồn con sẽ bình an. Kìa Chúa sẽ quan lâm hùng dung và mở mắt cho các tôi tớ người.
Lạy Chúa, con là rơi bước sâu nghèo đến Chúa con, xin Chúa con hãy lòng nhầm người con yêu con, hãy lắng nghe tiếng con cầu xin, yêu Chúa con trong lòng ai với Chúa con gắn bó vì Chúa con linh hồn con cậy lời hứa ấy, như là trong cậy Chúa con, nhằm kẻ làm dẫn đến Chúa trời đêm ngày, trong cậy người cho liền, về người vẫn nhân lành hay thương vô cùng, sẽ phá hết mọi tội lỗi kẻ người đang sạch. Lạy Chúa con, xin cứu lấy các linh hồn cho khỏi tu ngục và được yên. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa rất nhân từ, từ bi và nhẫn hậu, chúng con lại xin Chúa cho đi cái thanh tẩy này, thanh tẩy chúng con sạch biết nhớ tội lỗi và chuẩn bị tâm hồn chúng con được dừng ngạch lễ đại sắp tới. Chúng con cầu xin nhà Đức Kitô cho chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em, ở cùng Cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Thánh lễ đã xong chúc anh chị em đi bình an.